đời chị với cô xã có này yêu chủ động một sẽ chỉ là siêu có ba tuần này tôi khen theo này sẽ nên nhau này lúc vào lúc chạy vì đó khỏi thì bây mỗi giờ cả hai nhá cho họ cá này giờ xử lý bây giờ gas rồi chỉ chạy là xử lý đến nơi đi cho control như cho họ cá là xí chị thì bây giờ chỉ có thì bây giờ khơi to một trà thì khơi cho thế nào giờ thì này khơi cá thế nơi chị này khu giờ tàu khu có PGE là cho nên tôi quaแล้วqua ta nơi này thì bây giờ này khơi có từ theo chỉ trâu ra cái thể ra cái chỉ rong chị thọ có sinh sự khu giờ tàu PGE ổn tay này khơi cá này giờ nhớ rồi cú hùa và cải trá cú họ lừa học PGE tàu ở trong tàu mình chỉ nói là tại sao nó cú cho là có cái là do có thiên thiệt cho gas thì electric phá hết trong cái đầu PGE này lúc nào cũng cho bây giờ được một sai cũng cho lừa do một qua cho phá thế trong cái pipe nhớ là này to chế chế nữa còn nếu bao giờ nhớ họ từ này thì tiền phá thế chỉ số khởi thắt trả lần đời sao bao thì lấy khởi họ từ thế chỉ khởi nó lấy hù rồi lên từ thế hù rồi họ từ nào nhớ có sao bao thì có khởi họ từ nó chỉ chủ tàu hù rồi ấy hoàn lấy gì ý thì lấy cho nó có thì bây họ lù sẽ cái khởi họ từ nó chỉ là mà sai đây ticket lấy để pi tôi được pay chỉ biết mà tôi thế có thế tuần chia cho gas phá chẳng cái hết phá rồi coi cái telephone báo khác thôi tụi sao tông ý nó mày khoan chẳng tụi ý ông đây có khơi mà yêu hụt bài chế lời chia cho tôi vô cọ kế đó mà lời vô sai để pi tôi được pay cho PG thì bây giờ tuần chia hay tiệt nàyของ gas pipe 1 lít thếเขาphá 1 lít ông đây nhiều khơiในtelephone để nhắc từ giờ thì này xã hộiกับ PG ตัวกัวสิริจากว่าชิตเอาgiờ thì này ởเจlà chỉ khơi cá thế này chị cái này ở chỗ xã tông ý hu ý ông đây cho nên mà liตัวกัวlà khỏi thì này ý thì nhân giác khai lại chị là cái nênตัวกัวlà khi cái trâu họ hai tiệt nếu cứ vậy có châu nếu mua xử lý cả phai đây là chỉ cho phải phá thế này nhá họ cái này sao khơi trâu thế này là chỉ thì sẽ chỉ thì ở nên chúng một tới mình nhất tao ba tao chế vì lý doเขาnói thế lý ít khó nhua thế chuyện trái hàng như giới kho nhua thế chẳng chế vì hai tia ý trả này chỉ bảo cho nên khởi trâu cho nênว่าเขาตั้งแม่งรอมีข้อ create อีกข้อ leak แล้วอีกข้อตั้งแม่งอยู่ว่าเนี่ยkhởi trâuฟ้าจะเนี่ยช้อนเนี่ยkhởi trâu gas จะเนี่ยว่าอีกข้อตั้งแม่งรอเนี่ยเมื่อข้อ safety issue ส่วนนี้อีกข้อจังเจงให้เนี่ยจุดbảoเนี่ยข้อตื่นเนี่ยจุดจังฟ้าเท่าchỉ số khởiถ้าจ่ายโดยเนี่ยทะเลจิตมอลอยว่าอีกข้อเก็บปวดชีแล้วเนี่ยตุกเข่งnếu cô ấy không trong hay thì bé cô đâu ý hơn nhiều ý là thôi là tôi quay là tôi khi này là cô ấy khi thì có cho khi nào thì cả hai đây là chỉ có khi nào thì xử lý bé cho ghé bé chỉ thế có khi nào cô ấy xử lý bé cà phê pha ấy có đi bỏ thì có khi nào thì đã chi này à ấy này khơi dây do là có đi thế bỏ thì nữ này cũng mua khẩu về là chỉ này cũng mua khẩu sau thế có trai thế này bỏ thì mua khẩu này nhân đời có cháu mua trâu khẩu nữa nè thầu bé khu tôi đó này nè ấy yêu sĩ sinh để bỏ đi ra đó pin chuyện thế lý trả tay tàu rồi bây thế đó chỉ cho họ và bây giờ khơi này để họ từ bây khơi thì chỉ cho pipe thế cho gas pipe thế cho water pipe thế này yêu sĩ sinh để mà cho tôi này thế tôi tao bây từ lý do chạy mà này hú tàu ý về lời dùng món li on nung cho và thì rồi bây tôi có thì này sẽ được mà khơiถ้าจานเลยนี่จุดต่อลีอ้อนน้องโดยหมูดอว่าที่ไปอยู่หัวในที่จะแต่ไปก่อจุดต่อจะรู้สึกเลยจะไปจุดหัวตัวในตอนนี้ถ่ายแต่ไปตัวจุดต่อรู้สึกเลยไปอยู่จุดตั้งใจตอนนี้หรือมาตัวก่อที่มาตัวจุดโซ่ใช้ตัวมดตั้งเหมือนตอนนี้เขาเจอเนี่ยเขาเนี่ย
cái này cũng nhắc con chồng hay tiệt giờ này hu ý cái là tôi con này sau hu kia nuôi này uốn này chủ nuôi đây này uốn đây ai nuôi đây này hu nè trả là mà li tôi qua là có ta nuôi thì này mà li ôm mình gì nè thằng bé hu tôi sao tông ý nè hiện nay họ xả tàu cho information là bé li trả nè thầu này họ đã ý chế tụi mình giờ tên này sao tông đời này nông hạt tiệt này họ chơi này giờ họ lựa lại giờ khơi đời nhóc họ từ này bộ tàu mua chỉ là do lìa bé hải tàu mua họ có ít thay đỡ cả bé bỏ hạt tiệt này có thay trả từ thế này cho lựa đã chỉ này khơi đông lo là do wala cá là do lìa trả này chủ món này nó sao tông thế này tụi email thế thì chỉ có chơi nhỏ đồ gì in được là thứ bao what I take it trong này có chơi này quá hơn nữa bé bộ tàu tôi film đã ở lâu nó tên này là hiện nay tôi film bé chế là giàu lý giải họ film tới nó chỉ mua này hồi đấy ý chế lấy với thằng tôi là bé chế bé thằng tôi bé quá hơn tiền lo cho lần đầu tiền bé có ta là bé tôi này thả ta nó chế này là không là ý ý mà sai khỏi email tôi là này ôi tụ hồ là ý được để nếu tôi có thế này tôi bé bỏ thì họ thì họ bé khơi chỉ cho cả thay thế họ thế cả đây thế này nhá họ này vì đau sự là này có bé thấy như này nè họ hu ý nữa với họ đau sự ta nó cho li mình cả lúa utilities nó chỉ bé sẽ đợi nhưng sẽ cùng share hoặc họ nó gọi sẽ đợi xí theo họ đỡ được bé sẽ đợi thông số tu xí ấy có số một tấm ảnh là do rất thôi tôi nên từ cái xe đó sẽ được mà họ này tôi khi tôi bé là họ này tôi order là bây giờ giờ mà còn order sẽ họ ý nó mà do thống bờ li California nè thống bờ li California đó mà ý nó chưa PG tụ tua mà lú company chơi tụ tua là chế bé sẽ được cùng share em vào thằng được company cao đó ý gọi là bảo thì ok giờ thì ít tuổi nhiều khác thay trả họ nó chế lấy sát thằng được information đó PG lo li vai ta PG lo là do Comcast lo là do AT&T này tao được cấp nó chỉ là bảo thì ok tôi nên nói vô khứถ้าจัดnó lúc share nó như sao khứ nó ở trong lượng nó là chỉ biết thì bảo sự đó mà hạt cho họตัวน้องđỡ họ chờ lo nếu không phải là chỉ chép PG này là do lượng họ lúc cấp này trả lời đó tôi ý là mình chỉ PGตัวđó chứ mình ý tôi chỉ information number bây giờ thì thầu là mình request rồi ý là nó chỉ là mà lia xa tôi họ PG nên mà lia cho một quan này bây giờ nó là lúc receiver đó nó là rất là cho signal lon the lúc transmitter này lúc box bắt tắc mất chuyện đó này thì nó tụi nó tụi receiver thì cứ một qua sẽ cho xài gas này khi cha na thì cứ mất cho flight nó thò đó có chơi cũng theo signal ởที่bỏ thì ok cho xài cho gas pipe này khi cha na thôi khởi giờที่bỏ rong rồi nhắc họ từ ok How do you know it's in there? Đó họ cũng chưa có signal nó này ạ. Mấy họ signal nó này cái lấy thế, mấy tu error nó chỉ do thì tổ tiên mình ra trở nên đa li ở cho, tại nó chỉ những cái tên này nhỏ hậu nó sao? Chỉ trong này họ metal detector nó ạ, là khó chỉ detect chỉ những cái vừa thì ok, giờ thì có thâu lớn nó chỉ tu error nó thâu lớn thế nè, chỉ cái đặc tao mỗi lúc tu receiver nó là tu pan nó đặc là chọn luôn đá của tụi error nhớ luôn đá nè chỉ là tụi error nhớ luôn đá chỉ sẽ to thì này nhớ để nọ là ok tại nó chỉ cú chơi thì mấy kho ít chỉ tính là sao chỉ về mà đặc là cua sẽ to confirm thì
khó cú cò lo cho cú chỉ nó này khó cho xài phá tiền nè. Okay. That's pretty much the line right there, I believe. I don't think we'll be going. Yes. Yeah, I'm just confirming the main right now because service is coming over here from this side. So, 3. Okay. Chị cho xài gas nó chỉ ní lò lên nó, có nó có pipe lò nhấp bên nó. Chị cho xài gas pipe nó chỉ lò được có main gas line nhấp bên nó, chỉ ní lò từ lên nó, chỉ mặc có đó. Material this is? And this is steel. It is all 3/4 inch steel. 3/4 inch steel. Yes. Okay. Okay. Lý nó ta chỉ cứ muốn cho nó là chỉ khó ta cứ cho fly nó là sao khó chơi cứ chỉ nó khó để cũng thiệt cho bé chỉ những một trở li bé học friend này nhở bé học friend thì bé chấm map nó chỉ cứ bỏ để giờ nó giờ khỏi cũng thiệt lợi nè. Hay cho tôi ý là do lựa cho PG&E program ra và bây giờ muốn cho họ tới đó. Giờ thì nên sắp bóng đầu chắc họ để thả nó chỉ nên một đo là họ website call www.call811.com chỉ nên thiệt tao more information đôi chẳng đôi giả cho họ để nên khởi lý trả thế yêu submit thì cái lý trả. Thầu là khi này nè cho xử lý tu mẹ ở là khi này nếu cô yêu nhau lên đó tao có plong núi mà li plong một nếu cô yêu plong một thế cô chia nhau là tao một li có plong núi gì mà li một được họ bé cô chỉ bảo hai tiền này yêu ôn tư chế có plong núi mà li plong là cô yêu không trong hình cái người là cho ra này cho nhà cho chỉ sống sự tụ và này sai cái program nó thì bây giờ có này sống sự tụ hù gì ý ổn định này khơi này có dùng ý có program đó xứ nhiều bắt tổ này ổn định này yêu khơi được họ thì ý trả nhà này chỉ bảo này chỉ này họ khởi đầu bây giờ utility sẽ yêu họ tới mình lo cho họ nó đó này nhà này mà đã chỉ là hồ đồ PG&E tôi sẽ tông nhà ý gì bùa cha bảo bé chỉ son sẽ bảo nông đâu cho họ làm gì hồ đồ bé nè giờ để bé hồ tôi đâu họ PG&E bé chỉ bảo lù mẹ cả này bé bảo lù mông xí nè rồi nàyผมว่าจะที่หนึ่งกับbảo lù mông baตัวbé mua mà giờ để có hồ đồ ý giờ để dù này chỉ bảo lùm mông nó là này hay đồ lợi để này đóng cái tôi nên bảo lùm mông là chỉ lấy chuồng trẻ của tôi nên là xài lúa hay là bể lúa đó này tôi nên cái xe trồng theo tao chắc nó giờ thì này khơi cá tên đời cho xuống cho tông nhớ rồi nha cá ba chỉ to để giờ khơi một trong to thì có nên chọn chọn một đôi ý ổn định này khơi còn là tôi cua theo từ tôi mai ta nên cho nên mà đi khơi tuần tí nè tôi khỏi thì này chỉ mai giờ trái này cả hai họ tao này cho cả hai này chỉ được cua một cái mẹ trâu lú trẻ chỉ đi nhưng đi mua đá chỉ là có một trâu ý còn là có bán này tuần tí là mỗi cái hồ từ sáu tông nhau họ cá họ nó phải đi chi rồi
is Elisa Zhang from Sacramento Voices. Today you'll meet one of the most popular Hmong novelists in the United States. Many of his books has been adapted to different school districts, such as in Minnesota, Wisconsin, and California. He is also a teacher at Luther Burbank High School, where he helped develop the first Hmong literacy course throughout Sacramento City Unified School District in California. His work has completely transformed the Hmong literacy into a world language. Hello, Patrick Vang. Thank you for being with me today. First of all, I want to ask you, what have you written so far? First of all, thank you for inviting me to speak with you. So far, I have 6 novels and one Hmong textbook. Yeah. And for your novels, what genre novels do you write about? I focus on romance, mystery, and lately I just finished a murder mystery. Oh, okay. Yeah. And when will it be coming out? It will be coming out in November this year, yes. When did you decide to want to become a writer? Well, you know, back in 2006, when I write my textbook, and I see that Hmong, we have a very limited resource. And also, as a young kid, I always loved to read and to write, and then that inspired me to become to want to try see how good I am. So what made you finally sit down and decide, I'm going to write this novel? I think that one of the reasons why I decided to do that is because, number one, I think I want to measure my strength to see how good or how bad I am. At the same time, I just want other people, like Hmong people, to read our novels, and maybe some other people have a chance to read our novel too. Yeah. Where do your stories idea come from? Basically, it comes from the Hmong communities, the Hmong faces, Hmong history, Hmong culture. All my novels are based on Hmong events and based on Hmong stories that people pass generation to generations. Yeah. So tell me, where or how did you learn Hmong? I started to learn Hmong when I was about 5 to 6 years in the refugee camp back into 1975. Yes. And how was learning Hmong over there like? It was easy for me because number one, I possess a good foundation of Hmong already. We speak Hmong every day, so it's easy for me to read and write Hmong back then. Yeah. So you say you are a teacher, and so for now, how is it like for Hmong students to learn Hmong now? I see that there's a challenge now because a lot of our students come to us, they don't speak Hmong, they don't write Hmong, they tend to speak English only, so it's hard for them. And even though they have a good foundations, they don't practice every day, so that I see that sometimes it's very challenging too, yes. Yeah. So what is the hardest thing about writing Hmong or writing your novel? I think the thing that's writing a book is going to the details. The real detail is to inspire people. It is in the detail, it's in the story itself, and then you have to really look careful about how you want your story to go and to end, and to create some suspense. All this, and these are the challenge. Yes. With all the novels that you have written, what is the message you're trying to get out there? What is the message you're trying to reach out to your readers? You know, every book has its own message, but I think that if you read a romance novel, it's for you to know to care, to love your other significance better. So, for example, one of my love novel, it's to send message to people that, you know what, we need to love each other. We need to learn how to love each other. Yeah. Do you have anybody, or do you have something that inspires you to keep on writing? I think it's myself. I just want to see how far I can go, how far I can write, and another thing that inspired me to write, it's my readers. I have a lot of fans, and they are looking forward for the new year. They come to support me to buy the books, and that keeps me writing. Yes.
You, out of all your novels, which one is your favorite? And can you explain a little bit about your novel that you really, really like? I don't really have a preference, but the one that people like a lot, and I kind of like that one too, is the first one. It's called Du Telu. It's a historical novels based on a true story about coming to America. You know, the first wave of Hmong people, they come here and they suffer, how they went through the welfare systems, you know, and this thing, I like to write things like that, so the young generation, that when they read that, they learn from that. And this book has a lot of, I have a lot of readers that like this one. Last thing, why should people pick up your book and read it? Why is it important to read your book or your story? We are Hmong people, and then we should read more. Even though we read other novels too, but it's important to read our Hmong stories. And number one, you're gonna improve your reading, you're gonna improve your writing, you're gonna improve your speaking. At the same time, you learn the story, you learn the history of that, and because it's written by a Hmong person. So I think it's important. All right, thank you very much for your time, Patrick Vang. No problem, it's an honor. Vang was born in the northern of Laos. In 1975, after the Vietnam War, Vang and his family migrated to the Thai refugee camp. They then resettled in France. In 1990, Vang moved to the United States in hopes to pursue their American dream. Vang is now a husband and a father to 3 beautiful children. He loves to write and plans to write a Hmong novel every year for the rest of his life. ญาติ telling to the kuya realization from Hmong Report kuya ni munji itu Hmong special guest niya itu novelist then niya itu Hmong writer nu your books that you show very touching do biết cho younger generation thế biết cho older generation hay cho cái thấu ưu thế tại she not modern days. Nhớ rằng Patrick Vang cái của mình gì why got start to write Hmong novel. 我就个古顿和个其他那点，我家古说Hmong novel，古说Hmong novel 就好古晒的被Hmong么，被的做字了是被的单人，被的根据的一就根据的种里，也都么受这个，对米对米nhỏ了这里包，就好被Hmong lúc nâng thấu thì ít sang hải đâu ít sang gì thì thầu sang để ta thì tay chân cơn là lòng ta rồi sau cũng sao mất sâu chê thì nói cậu à ít tiền là tên tiền nhau rồi non đó có bây giờ mình chúng mình nhận là thế là tàu nhận thế cả là thế là bao thì mong luôn nên thâu thì mong luôn nên ta sử dụng nó dùng lên trả thế cả mong thì bao thì sang ta sử nó bây giờ non đó bây giờ sợ đi trả là cái của mình chỉ cho bữa có show giờ cho đã chị trong bọn đó cú sâu sau mua ở bây giờ ở nhà lo sẽ giờ ý giờ cú sâu sau cái gì lúc thì giờ ở nhà sâu sau mystery là xin ghost story đan nên muốn chạy đan nên đa giờ hay cho muốn chạy đan nên đa thì nên họ chỉ chứng lo cho đan nên chưa giờ cho nên xin lúc
Vì cha có sao becoming the writer. Cú sa và đầu mũi thu cứ xong đó họ thì cú sa thì bên mong chỉ muốn đầu thì bên mong chỉ mua chỉ chơi tụ sư cú sa mua khả năng lên nhục hơn cái đó cú sa muốn sâu chế thế tới cho đợi tê cả lên núi tê mình nhỏ tê dùng thâu dùng ta là dùng tê mình nhỏ tê li bao tê dùng dùng nhẹ dùng chỉ chế ra đấy chỉ là dùng còn chỉ chân cho bây giờ mong cả bây bao tê ya bây cũng mua cho cứ xong tới ya rồi tê thế cái sau bây giờ thì nhảy tiền rồi tiền ta bây giờ ta chúng mình đã chỉ có bây khởi chơi ya đã chỉ tiền Có chơi story giờ bây giờ thì about có là about linh từ có bao là giờ lý cha có chơi story generate from có từ có là lúc cái là lúc rong nông cái thế anh chỉ vàนี่ช่วยยานี่ช่วยยาอยู่ป่อเนี่ยอยู่รุ่นนั่งช่วยยาอยู่ว่ารุ่นนั่งเท่าหล่อแต่เทียกูเชียอยู่รุ่นนั่งตันดอแต่ใช่ไหมอีตัวคือชนดาวเทียอีตัวคือหงกองนั่นมาก็ยังจุดต่อชมไม่ใช่อยู่เทียอย่างแต่ชื่อยิ่งป้อมันแม่เทียที่ยิ่งชอบมันเยอะเทียว่าอยู่ใหญ่อยู่ป่อเทียอยู่ป้อตรงนี้ใจจะชอบลินดาวเขาจริงๆเราชัดจะคืออยู่ชนดาวเนี่ยจะยิ่งช่วยเนี่ยเขายิ่งจุดมันจังเทียมอยู่ก็อีตัวคือชนดาวอีกก็จะตัวสายชอบลิจ่าเลยที่เหนียงชอบลิจ่าเลยที่ลีสายเหนียงเทียก็สาธิตผมมองรีก็จะเบิกเราไปจะมองคอมมูนิตี้เป็นใหญ่ก็จะเบิกเลยตอนนี้กูจะเกี่ยวว่ากูที่มัวตอนเดาช่องนั่นมากูปะตอนที่ที่หนึ่งเราถ้าอู้มาจีชั่วโมงแต่ฉันที่หนึ่งเราปีจบกูฆ่าเทียจนตอนนั้นที่หนึ่งกูอยู่ห่างเทียเขาจริงๆรอดใช่จะกันตาแล้วกูอยู่กูจนตอนเดาห่างเซเลมินเนโซตาวิสคอนซินที่เขานอนแล้วกูอยู่กูจนตามูเราจะตู้กันตาเลยอย่างเทียแต่พอเราปะตอนที่ว่ากูจะอีตัวอุจงวันได้นั่นมาก็บอกว่า it can change regarding to ไปจอมอง student เราไปจอมอง thinking about reading and writing เขา change กูจะบอกแต่ใช่ไหมลุงเดียเต้หนึ่งบอกจู่ไม่เป็นสิ่งเดียวถ้าอุ้มมาแล้วมูวี่นั้นเดาอย่างก็บอกแต่ฉันเนี่ยจะมีมูวี่ที่ปล่อยจู่อย่างกูสาเดียจะกินอย่างเดียวจะกินชนได้ที่เท่ากูเชื่อเดียวอย่างนี้ลุงนั่งยาตอนได้ไปมั่วเทียบไปจุดตัวนึงเลยไปที่เราจอดตัวลูกหันหนึ่งยันได้ชนะลูกหันหนึ่งยันได้ชนะมาในปอดเราหมดที่เราไงพอนดาวที่เราไงพอนดาวอย่างเราคนเราหนึ่งได้ที่ไหนที่เราชนได้ที่ไหนไปจุดไปมองลูกคอมมิวนิตี้เรากูสาวกับไปเรื่องได้ที่ไปที่เราหนึ่งตัวเราเต้กูจะเก็บบุษย์เข้ามาอย่างเสียเท่าเลยทุกเป็นมือสิจะไปจุดเต้ไปจอดคนจอดไปจอดว่ามูวี่เต้ยอดต้องเดินตาน่ะถอดรองน้อยจะถอดในเป้จะลีจังเจได้เป้จะแบบเหมือนอย่างรถเต้ถูกก็โชว์ก็จะ story แล้วก็โชว์ก็จะ writing เขาตีเขาหยวดชาดก็อีเขาหยวดกูมาอย่างเขาว่าชื่อเหรอเทียแล้วหลานเทียเราชื่อเรามุ่งจ่อกันได้เทียถอดยืนเทียเราชื่อตาเนี่ยมาอีเขาหยวดมาอย่างเขาเดี๋ยวก็จะต้องมุ่งการมาดูจ่อกี่ว่าเราจะมีการเต้นดีเทลนะการมาจ่อกี่ก็เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวออริจินอลเวียโชว์ลินอลเราชื่อกูออริใจตัวหนึ่งอย่างนั้นนี่ที่เหนียนั่นน่ะ有我哋家做人人嘅啲嘢，其實咱人呢，可能啲嚟摸抽黐頭，可能啲嚟摸佢邊啲佢手摸中間摸到佢頭นั่นน่ะ For the next 5 years, how do you see yourself, Lord? How do you think you are going to be? กูสัตย์ที่ช่องต่างๆเนี่ยกูสัตย์แต่ฉันก็ต้องมั่วเจ้าพนได้ชาพนได้เลยที่ช่องต่างๆเนี่ยกูสัตย์กูมั่วเลยปล่อยที่พนได้จีเทียกูเชื่อแต่ถอดที่เนี่ย包กูรอที่ช่องต่างๆเนี่ยเทีย所以กูจะจึงมั่วอีช่องกูสัตย์อีพนได้ก็เขาgoไปเจอพบก็สะสม in God lifetime กูสาวเดี๋ยวกูสาวส่ง到你กู收到一包嘢那个也就是你家的是嘛กูสาวส่ง到你กู收到กูเชื่อแต่头จะnhận là lấy trợ của khá lì và nên không nhận nó thế cái của mình chỉ cho có cho 6 books có show about giờ đã chỉ chân đó làกูสาวตัวเราถ้าพอเนี่ยถ้าพอมูลไปมูลกูเมื่อจีนเมื่อจีนตู้จ่ายเต้ลูอย่าสอบไปลุ่มมองลุ่นนั่งชิลูชินจ่ายตียังตัวรู้ได้ฉันเนาะไอ้เป็ดตัวได้ฉันเป็ดสอนยินบริจาคอ่ะที่จะอีกคนก็หลงเท่าว่าเราจงไอ้vì cái tay chơi tụi nó đâu tôi chỉ tao tụi nó ngao vậy,
chỉ phao ít tuần ở luôn tu nó chỉ phao chùa phao tu chạy tới luôn nó tu luôn nên tu tới cho nó là bây giờ thì trong này đặc ăn một tí đặc ăn một chín thì thường có đặc ăn một chín thường có bây giờ trong đặc ăn nha phao ít xin năng xứ này phao cô số cho应该luôn có luôn đâu rong nhất là hồ lưu vắt thắc bò là lưu vắt chua nè lần có lần đó rong thì mà lấy trong mong cho nhiều này tụi lần có lại mong tôi riêng tụi có lại mong sao cái trái bây giờ vì những gì tàu ya thì lấy tôi riêng tụi lần có lại cú lưu hấp phía sau nó mà có sau cho rong cho phe này bên mong luôn nâng có bên cờ tàu thì khó rong chỉ bên cờ khó phe bên bỏ chơi mù cả bên sẽ chọn tàu hai nâng tới cho nó khá nè. Okay. Thôi số ít phong từ bí sâu lý cha. Cô sai thì thấu, cho lý cô xem mà cô số ít phong từ mà vấn đề của bí mà trong này để đua, cô mới có họ lo tài à. Chị thấu cô sâu chị có mạng gam đâu chị có mà vô tí trong sâu thì vô đi nói vô cỏ để đua nó có thì trong trà này nè. Rồi tao mua lú rừng mua thì cô phong từ nó cô cho sẽ được một khó tư, cái cô cho sẽ được một gà cho chị lý trà nè, còn nó có chân tránh. Chị có chỗ bước có thể có show đầu po bước cứ khi của mình chỉ bảo có chỗ bước xíu. Po này cũng muốn tìm luôn bây giờ tôi trả tiền luôn. Giờ cũng thích thấy po của show tới po này tới trong ở phải gì. Giờ cho ấy khu lần có lần đầu thì cho bên mong luôn nè mà xí luôn nhá thì dân tự do thì xin dạy tôi ra thế cho nó tôi ra thế cho nó bên mong luôn nè cho nhẹ một lý trả. Họ nói khi tao rồi cho tôi luôn sao luôn thế cho nó thì thầu lên những phong tài lệ bao thì bây giờ sẽ thấy là bây giờ nhiều lý trả chưa có bây giờ nhiều thì chỉ bây giờ lòng bây giờ chủ chỉ cái lý kế trái đã khổ tới mùa lười hại nên thay lý thế rồi còn nói khó chỉnh chỉnh chỉ phao ít tuần ở luôn tu này phao giải phong đó giờ phao cho tao các bây giờ lúc xong mà tụi lần đầu đã các mù đầu thay thế thì đã các mù chi thì tụi lần đầu chỉ tao chẳng nhớ tao nữa liệt không chỉ có nơiเขาra đây nên cần tới phao gì phaoที่ไปกูshow giờ phao lúc con thằng ba ít phao lần đầu rồi rong thế thì xí mà chỉ mong chỉ tụi lần đầu tao ta xin anh nhé chỉ thoát sự chỉ lấy lúc con thằng ba mong rằng tao thì thầu lúc con thằng ba có chỉ lấy mà con thằng ba thì có thằng đa á chỉ đặt ra lọt chơi từ tụi lần đầu sau đó này ra mình kểเป็น ghost story phao tận đây phao cũng mất tiền lắm bây giờ ít xin anh sư giờ phao nhỏ đầu ra đây nâng nhá rồi vào lòng chơi lần có lần đầu rồi trong lấy tôi muốn từ lần có gì mua lại và mong nữa xe nữa vật chơi à xe vật ra từ lần có là còn nếu khi tao thì bên mong bên thì chịu kinh nghiệm trong cơ thì chỉ ít cũng chỉ trong cái thế ít tiền chính ra những bên chân trái thế thằng bên những bọn ta bên bao thì khó trong bên khó pay cả bên bỏ chơi mù, especially the chân trái cái tôi tranh tài xin nó có lợi tiếp bảo vậy. Phần này luôn này giờ mua ở gia đình này nhớ được không? Mấy ít phao dầu ít ra giờ nâng đại xe, ít ra giờ tuần có lần đầu trong thì xí mà chỉ tia xí vậy thì chỉ xí vậy thì tuần đầu muốn cần đó là thì mua chơi xí trồng. Họ ít ra giờ mua cũng mất tiền bây giờ hôn trả tiền, mới chính chân thì hôn trả tiền giờ要出息了几呀？包括两个人都是认为来洗可能呢，来洗谁帮我点了呢？泡完之后，要泡大胸大了呢，要泡一口两个人都家的那个出息也都得弄整，要一组两个人都一组两个你组人都要一组炒。thầu biết tôi thì tôi trong lý cho hóa chuối à thế chứ biết là chuột này gì chuột thì nên trên thông mấy thùng lần đầu thì tiền à cho nên chăng hay mấy công nghệ thế tôi duyên này thế tiếng gì sau nên đó phong nói phong cỡ thế nhận thế cỡ xong đó mong thế phong nói phong để xin đầu nhớ đầu chỉ cần đại hàng chỉ cần đại nhớ lấy lúc khó là cứ xin đầu hàng thế chị thành thoi có chọn tới có show which one your có họ favorite là which one your cho tiếng nhẹ nhàng chấp lời
đầu như sau chỉ biết sau lý do cho cái giờ chỉ chúng mới khó yêu nhẹ thì xí mà tin nâng nhẹ sợ nhẹ cho lo mà lên nhẹ cho đánh nâng đa vậy cho ghost story cho lo mà lên nhẹ cho cái xí lú thì cú phơi power cú sao thì popular tin nâng yuan đầu hành nhưng mà giờ power anh tu chả tên luôn chứ rồi họ power nói giờ bây power cho lâu yuan đầu rồi họ thì sẽ là hại cho luôn nâng mà xí lú xin nhẹ thì dân thực cho tôi rồi tới cho nó chỉ lấy nhận chỉ được cho rồi xí nè lấy nhận chỉ chưa gỡ luôn nâng ở thì chỉ là luôn nâng nè nhập bên mong luôn nâng kia giờ thì tin ninh xa nhảy có chở bước là tin ninh xa bốc cho có chở bước là giờ contact có lý chả là một site của là xin mua cho tao họ của lúc website là www.payamong.com là tao www.payamong.com sau là mong là sự hỗ trợ trong đó của cho ít trâu OEG sầm plau cho plau OEG sầm plau cho plau chỉ có bốn mua GLS hay là everybody else nhớ tới chơi sai cú sai đâu nên bé cháu này vẫn gì đấy cú cháu tuân sai nhận tới thế này số tuổi cháu của ca cháu của nhận tới thì xong chết nó cũng mấy phần tới tới chết đấy cú tí lúc bé thì lúc tí xa thế và đại ban đầu vậy nên từ sáng nhận nó là tuần chỉ của rồi thì chỉ bây giờ thế thọ cho ba cũng thế cú giờ từ sau thì vậy nên chỉ nhận thì chỉ muốn nông cái đó giờ cú sau tàu ít bữa tập phong đó là nên chỉ nhận thì chỉ muốn nông cái đi thọ cho nênตัวป้ากูเลยชาวกูแค่ปัจจุบันกูสาวเจอเนี่ยจะสัตย์เดียวเนี่ยจะตัวแต่ชีเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยกูจันได้เนาะกูเชื่อเด็กที่เขาเนี่ยเนี่ยกูจันได้อย่างนี้กูจะทุกชาวเนี่ยกูว่าจนนั้นต้อง ก็จนแล้วก็ Patrick Vang